Nó có model là F27N4A. F27N4A nhé. Mình đo cái này nó rơi vào tầm khoảng 27 nhá. Và độ dày là 11. Nhá. Chiều này thì được 27. Chiều này thì được 11. Cái này mình mua cũng có thông số là 27 mà. 268 này. 10.
Bây giờ thử lắp thử xem được nhé. Xem nghe có hay không. Mình nghĩ khả năng cái này nó cái driver cả hai cái đều buộc nhé, buộc bỏ. Sao bạn? Đây nhiều quá, nên chịu. Bây giờ mình sẽ đi sân thử tiếp. Đây là hai vạch. Mình cứ kết nối thử xem. Tạm biệt nhé.